Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm, tôi đột nhiên lướt qua một vòng tròn bạn bè trong đám tang, đi hết con đường. Và bức ảnh đen trắng ở giữa khán phòng là chính tôi. Bên dưới hiển thị thời gian phát hành là 3 ngày sau đó. Tôi chớp mắt, lướt lại một lần nữa, vòng kết nối bạn bè này đã biến mất. Lúc này phía trên bật lên một tin tức. Vườn hoa Tử Kim, thành phố Nam Tân Cương, có một vụ án giết người. Nạn nhân chết ngay tại chỗ sau khi trúng hơn chục nhát reo. Vườn hoa Tử Kim, đây không phải là khu phố tôi sống sao? Chuyện lớn như vậy đã xảy ra. Nhanh chóng vào và đọc kỹ. Nạn nhân là nữ. Thi thể khoảng 26 tuổi được tìm thấy lúc 9 giờ sáng ngày 12. Người báo cáo là bạn trai của nạn nhân. Sáng sớm khi về nhà không mở được khóa cửa. Ngày hôm sau khi tìm sư phụ mở khóa vào cửa, tìm thấy người chết nằm trên mặt đất. Cảnh sát phán đoán thời gian tử vong là khoảng 2 giờ sáng ngày hôm đó. Vụ án này và thành phố, các vụ giết người hàng loạt lớn gần đây có liên quan chặt chẽ, rất có thể là cùng một kẻ giết người. Tôi càng nhìn thì càng sai, bởi vì thời gian xảy ra vụ việc được mô tả trên tin tức 10 phút sau. Thời gian hiện tại rõ ràng là 1:50 sáng ngày 20 tháng 10. Sao có thể báo cáo một chuyện chưa xảy ra? Tôi đột nhiên mở to mắt, nhìn chăm chăm vào ảnh bên phải bài viết, hít một hơi không khí lạnh. Trong ảnh là hiện trường vụ án do cảnh sát chụp. Trên sàn gỗ đầy vết máu kinh khủng. Dấu vết màu đỏ thấm vào ghế sofa, xuất hiện màu nâu đen. Mặc dù đã che, nhưng bức tranh treo quen thuộc trên tường nền. Tôi nhận ra đây là nhà tôi. Tôi mỉm cười và nhìn đồng hồ, còn 9 phút nữa là đến vụ án. Lúc này ngoài cửa có tiếng bước chân. Với âm thanh nhấp chuột sắc nét, có chìa khóa cắm vào lỗ khóa. Tôi rùng mình, vô thức bật dậy khỏi giường và lao ra cửa. Khóa cửa lại ngay, đồng thời một tay nắm chặt tay nắm cửa, giữ chặt. Tôi hoàn toàn bị sốc bởi tin tức đó. Nếu cái chất này là thật thì sao? Cho nên tôi phải nắm lấy cơ hội này, tránh bị rớt, bấm. Chìa khóa vặn được một nửa bị khóa cửa kẹt. Tôi cần một hơi thở dài, giữ hơi thở và nhìn vào mắt mèo. Ngoài cửa có một bóng người quen thuộc. Bạn trai tôi, Trịnh Thành. Hắn nhìn chằm chằm vào mắt mèo, như thể có thể nhìn thấy tôi. Đôi mắt mệt mỏi của Trịnh Thành đầy máu. Hắn nhíu mày nghi ngờ, lại dùng chìa khóa thử đi thử lại mấy lần. Sau khi chắc chắn không mở được, anh ta gõ cửa. Đùng đùng, đùng đùng. Bạn ngủ chưa? Giúp tôi mở cửa. Khóa cửa có vấn đề, không mở được. Tiếng gõ cửa liên tục, âm thanh đập vào màng tai của tôi. Tôi không dám trả lời, đầu óc chuyển động nhanh. Theo thời gian chớp trên tin tức, vậy thì hung thủ chắc chắn là bình thường. Trong căn hộ thường chỉ có hai chúng tôi, chỉ có hắn mới có cơ hội giết tôi lúc 2 giờ sáng. Nhưng tại sao hắn lại muốn giết tôi? Nhớ lại 2 năm yêu nhau, chúng tôi hiếm khi cãi nhau. Ngày thường anh ấy dịu dàng và chu đáo với tôi, bạn trai kiểu mẫu. Tôi thật sự không nghĩ ra lý do Trịnh Thành ra tay. Nước mắt từ từ trào ra. Tôi sợ hãi và nghi ngờ. Tôi không thể tin rằng anh ta sẽ đơm tôi. Hơn nữa còn là 10 mấy gieo. Tiếng gõ cửa vang lên. Tôi cảm thấy anh ấy mất kiên nhẫn. Nắm đấm đập vào cửa đã dùng sức. Mở cửa ra, mắt của Trịnh Thành càng đỏ hơn. Hắn dường như nhận ra là tôi đã khóa cửa lại. Răng cắn trên đôi môi nứt nẻ. Tôi xen sợ hãi. Vẻ mặt anh ta rất dữ dội. Lần đầu tiên tôi nhìn thấy. Tôi xin lỗi, tôi không thể cho bạn vào. Nhìn vào kim đồng hồ, đến 2 giờ sáng. Trái tim tôi treo lên. Còn 5 phút nữa là đến thời điểm tôi chớp. Chỉ cần đợi thêm 5 phút nữa, sau 2 giờ tôi sẽ mở cửa và cho bạn đến vào. Lúc đó làm sao mắng tôi ngu ngốc, thần kinh hay can đảm đều tùy bạn. Tôi thầm nghĩ. Lúc này điện thoại trên bàn trà vang lên. Annie, người gọi là Trịnh Thành. Và rồi một điều kỳ lạ hơn nữa xảy ra. Xem ra anh ta không mở cửa được, đổi thành gọi điện thoại rồi. Tôi vẫn không dám trả lời, nhìn chằm chằm vào mắt mèo không để ý. Điện thoại đổ chuông, trong đêm tĩnh lặng, trông rất khắc nghiệt và kỳ lạ. Nhưng ngay sau đó tôi phát hiện ra một điều kỳ lạ. Bình thường trong mắt mèo, không cầm điện thoại di động gọi điện thoại, hắn tay không. Đứng cứng ngắc ngoài cửa có chút mất mát. Chuyện gì vậy? Tôi nhanh chóng cầm điện thoại lên. Đúng rồi, Annie, người gọi là Trịnh Thành. Nhưng lúc này rõ ràng anh ta đang đứng ngoài cửa. Chẳng lẽ người này căn bản là không bình thường? Tôi cầm điện thoại lên, nhẹ tay nhẹ chân trở về phòng ngủ, ngồi bên giường trả lời điện thoại. Đang thở hổn hển, trong giọng nói lộ ra lo lắng và sợ hãi. Tôi nhẹ nhàng nghe điện thoại. Tôi siết chặt đường dây điện thoại. Bên bạn là mấy giờ? 1:55 sáng ngày 20 tháng 10. Hắn nuốt một ngụm nước bọt, nghiêm túc nghe tôi nói. Bạn còn 5 phút nữa là chớp. Một cú sốc trong tim tôi. Vừa định nói chuyện thì bị ngắt lời. Kẻ giết bạn là một tên tội phạm hàng loạt biến thái. Hắn đang trốn ở nhà. Mau rời đi. Điện thoại vô tình bị cúp máy. Sự im lặng ngột ngạt chỉ còn lại đồng hồ. Tôi cứng đờ một lúc, cảm thấy lạnh thấu xương. Không nhất thiết là anh ta nói dối tôi. Trịnh Thành muốn lừa tôi mở cửa để giết tôi. Tôi lén nhìn qua mắt mèo, thấy anh ta đi về phía cầu thang. Ngày càng xa, xem ra là bỏ gõ cửa, chuẩn bị ở bên ngoài rồi.
Tôi đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Bạn có quá định kiến không? Nếu như hung thủ không bình thường thì sao? Một tiếng động lạ, giống như tiếng chân trần trên sàn nhà. Âm thanh phát ra từ chân tôi. Tôi từ từ cúi đầu xuống, nhìn thấy ngay dưới ghế sofa đưa ra một bàn tay người nhợt nhạt. Lúc này não tôi trống rỗng, thậm chí quên bỏ chạy. Hai bàn tay kia phủ phục về phía trước. Dưới ghế sofa từ từ nghiêng ra nửa thân thể. Hắn ngẩng đầu lên, nhìn thẳng vào tôi. Đây là một khuôn mặt xa lạ mà tôi chưa từng thấy. Vô cùng kinh khủng. Má phồng lên cơ bắp của khuôn mặt. Hai thái dương xen lẫn mấy lần tóc trắng. Đây là tên tội phạm hàng loạt đang chạy trốn sao? Vẻ ngoài của anh ấy rất bình thường, không có đặc điểm. Thảo nào cảnh sát vẫn chưa bắt được hắn. Tôi há miệng. Tiếng kêu bị kẹt trong cổ họng. Tóc toàn thân nổ tung. Tôi quay người chạy ra cửa. Tay vừa chạm vào tay nắm cửa, toàn bộ bước chân Dung bị lực lượng gì áp chế. Đột nhiên một lực mạnh kéo tôi ngã xuống đất. Tôi ngã xuống đất, khó khăn trở lại. Thấy tay phải anh ấy nắm chặt tóc tôi. Tay trái rút ra một con dao từ trong lòng. Cuối cùng tôi bắt đầu hét lên. Người đàn ông mở to mắt, tay hắn hơi run, thở hổn hển. Khoảng cách túi xách tôi ngày càng gần hơn. Tôi hú lên điên cuồng, bắt đầu cầu xin lòng thương xót, thậm chí muốn dọa hắn. Làm ơn đi. Tôi sẽ không gọi cảnh sát. Nếu bạn giết tôi, sáng mai bạn trai tôi sẽ phát hiện ra bạn không chạy được. Hắn lại nhìn chằm chằm tôi hừ lạnh một tiếng. Giây tiếp theo, ngực tôi phát ra một cơn đau thấu xương. Tiếng hét của tôi biến thành tiếng thở dài run rẩy. Ngay lập tức trước ngực một mảnh máu tươi. Tôi nằm bất lực trên mặt đất, cảm thấy thân thể càng ngày càng lạnh. Cả thế giới đang rời xa tôi. Âm thanh tích tắc của đồng hồ vào tai. Trong tầm nhìn mờ ảo, tôi thấy con trỏ di chuyển từng bước, cuối cùng dừng lại lúc 2 giờ sáng. Tôi mở mắt ra, cảm thấy cổ họng khàn khàn. Trước mắt là bóng tối, mồ hôi ướt lạnh trên lưng dính vào bộ đồ ngủ. Xoay theo một tiếng, một ánh sáng chiếu sáng nửa căn phòng. Tôi quay đầu lại, nhìn thấy trên màn hình điện thoại sáng lên. Một tin tức bật lên, vườn hoa Tử Kim, thành phố Nam Tân Cương. Có một vụ án giết người. 2 nạn nhân tử vong tại hiện trường sau khi trúng hơn chục nhát dao. Tôi thở gấp, ngực tôi đau nhói. Chuyện gì vậy? Đồng hồ hiển thị thời gian quen thuộc. Mở cửa lúc 1:50 sáng. Hiện trường vụ án trong bản tin có vết máu khắp nơi. Đó là máu của tôi. Tin tức thông báo chính xác cái chết của tôi. Nhưng tôi lại sống lại. Quay lại 10 phút trước khi xảy ra vụ án. Đó là một giấc mơ, hay là lúc này tôi vẫn đang mơ? Mọi thứ không đợi tôi suy nghĩ, phòng khách truyền đến tiếng đáp án. Có chìa khóa cắm vào lỗ khóa. Trong lòng tôi đã biết là Trịnh Thành đã về rồi. Chân trái vừa ra khỏi giường, tôi nghe thấy một tiếng kêu bên ngoài phòng ngủ. Bạn là ai? Khoảnh khắc tiếp theo, tiếng kêu đau đớn vang lên trong phòng xe. Và rồi một điều kỳ lạ hơn nữa xảy ra. Chỉ cần hét lên, đây không phải là kẻ giết người sao? Lần này hắn giết Trịnh Thành. Tôi lập tức bịt miệng lại, cố gắng không để bản thân hét lên. Vừa định đóng cửa lại, dừng lại một giây trước khi đóng cửa lại. Nếu tôi phát ra tiếng động, kẻ giết người sẽ ngay lập tức biết có người trong phòng ngủ. Hắn nhất định sẽ không chút do dự đến đây giết tôi. Và ngay cả khi cửa gỗ của phòng ngủ bị khóa, chắc cũng sẽ bị hắn đánh văng ra. Tốt hơn là trốn đi. Hắn vừa phạm tội, chắc chắn sẽ không ở lại quá lâu. Nếu không tìm kiếm cẩn thận vội vàng rời đi, tôi có thể tránh được một viên đạn. Nhẹ nhàng ra khỏi giường, tôi nhanh chóng bò dưới gầm giường, hít vào, nằm trên sàn nhà run rẩy. Lúc này tiếng bước chân vang lên, cửa phòng ngủ bị đẩy ra. Trán tôi toát mồ hôi lạnh, nhịp tim gần như xuyên qua ngực. Công tắc đèn nhấp chuột được nhấn. Phòng ngủ đột nhiên sáng lên, chỉ nghe tiếng kêu cót két. Cửa tủ quần áo đã được mở ra. Anh ấy đang tìm kiếm những nơi có thể có người trong nhà. Đôi tay run rẩy của tôi che chặt miệng, những giọt nước mắt lặng lẽ rơi. Bằng giường cách mặt đất chưa đầy 10 cm. Tôi nhìn qua khe hở và thấy 2 chân đang đi về phía tôi. Giày thể thao lưới nhuộm đỏ bằng giày dừng lại trước mặt tôi, chỉ cách đầu mũi tôi một lòng bàn tay. Bên tai đột nhiên nổ một tiếng, tôi run rẩy. Một khuôn mặt xám xịt trước mắt. Một khuôn mặt bình thường. Hắn há to miệng không nhúc nhích, đầu gục xuống đất, đổ cho đến khi vết máu chảy xuống trán đến mặt. Đã chết rồi, tôi vô tình kêu lên. Đột nhiên cổ chân nằm sấp bị một tay nắm chặt, cả người đều bị kéo về phía sau. Giọng nói lạnh lùng sau đầu tôi: tìm thấy bạn rồi. Ngày 20 tháng 10, 1:50 sáng. Tin tức: vườn hoa Tử Kim, thành phố Nam Tân Cương. Có một vụ án giết người. 2 nạn nhân tử vong tại hiện trường sau khi trúng hơn chục nhát dao. Tôi thức dậy một lần nữa từ căn phòng tối tăm lúc nửa đêm, quay lại 10 phút trước khi chết. Lần này tôi phát hiện ra một điều. Tin tức giết người độc đáo đầu tiên của tôi, nạn nhân chỉ có một người, là chính tôi. Nhưng lần thứ 2 báo cáo lại biến thành 2 người. Mặc dù chỉ có một chữ chênh lệch, nhưng hung dữ, quá trình và kết quả của vụ án đã thay đổi đáng kể. Có thể sống sót là bình thường, bởi vì tôi không khóa cửa lại, dẫn đến số phận bị thay đổi. Một ý nghĩ nảy ra trong đầu tôi, nếu xem tin tức là kết cục của vụ án này, vậy tôi có thể sử dụng kết thúc để đảo ngược quá trình không?
Điều này không phải tương đương với việc nắm câu trả lời tham khảo để giải quyết vấn đề sao? Tất cả những gì tôi phải làm là thử các phương pháp trốn thoát khác nhau để thay đổi cái chết. Khi bản tin trở thành kẻ giết người, kẻ đột nhập đã cố gắng. Khi bị bắt, nghĩa là tôi đã trốn thoát thành công. Có lẽ chu kỳ cũng nên được dỡ bỏ. Tôi cố gắng kiềm chế tâm trạng hoảng sợ, gửi một tin nhắn cho Trịnh Thành, trong phòng có người. Hắn có reo, đừng vào đây, đi tìm cảnh sát đi. Sau khi gửi xong, trang tin nội dung đã thay đổi. Vườn hoa Tử Kim, thành phố Nam Tân Cương. Một nạn nhân đã chết tại hiện trường sau khi bị trúng hàng chục nhát reo. Chắc chắn rồi. Nhưng tôi không vui, bởi vì vụ án vẫn xảy ra, vẫn sinh ra một người chết. Có nghĩa là tôi vẫn chưa thoát được. Đúng như mong đợi. Hành trình chính thức sau khi nhận được tin nhắn không vào cửa, bên ngoài phòng ngủ im lặng, tôi sẽ dùng mọi cách để sống sót. Cho đến khi cảnh sát đến, vấn đề chết người lại xuất hiện. Lần này chọn tránh hay chặn. Tôi biết khi tôi đóng cửa phòng ngủ, sẽ hoàn toàn bị lộ, nếu không ngăn được hắn trước khi cảnh sát đến. Kết cục sẽ chỉ là chết. Thời gian trôi qua từng giây, còn 5 phút nữa là 2 giờ sáng. Sự thật đang nói. Tôi cúi xuống và lại bò dưới gầm giường, nhìn chăm chăm vào đài tưởng niệm tin tức. Không thay đổi. Trong lòng một trận lạnh lẽo, tôi vội vã bỏ ra ngoài. Tôi hít một hơi thật sâu. Tôi nhanh chóng khóa cửa lại, vặn khóa. Bên ngoài lập tức có phản ứng, tiếng bước chân dần dần. Sau đó là một tiếng động lớn, cánh cửa run rẩy, phát ra tiếng gỗ nứt. Tôi run rẩy, quay về phía sau 3-2 bước, lao về phía ban công, vào góc phòng ngủ, phòng tắm. Kéo cửa, khóa lại, thở hổn hển sợ hãi. Bùm, bùm, cửa phòng ngủ bị tiếng đập mạnh trong lòng. Cảm giác như ngực đang bị đập. Cửa nĩa bị va đập đầy. Tôi khóc nức nở, tuyệt vọng nhắm mắt lại. Kẻ giết người bước vào, đèn phòng ngủ được bật. Giờ là 1:58, còn 2 phút nữa. Điện thoại đang run rẩy trong tay tôi. Tin tức như mọi khi. Vườn hoa Tử Kim, thành phố Nam Tân Cương. Có một vụ án giết người. Một nạn nhân đã chết tại hiện trường sau khi bị trúng hàng chục nhát reo. Tiếng bước chân càng ngày càng gần. Hắn đã lục soát xong tủ quần áo và dưới gầm giường. Đây là nơi cuối cùng cần tìm. Bên ngoài cửa kính phản chiếu một bóng người mờ ảo. Sao cảnh sát vẫn chưa đến? Tôi vội vàng rơi nước mắt, bận rộn kéo ngăn kéo dưới bồn rửa tay ra, hy vọng có thể tìm được thứ tự vệ. Nhưng chỉ có một số đồ vệ sinh cá nhân thông thường. Cái gì đây? Mắt tôi bị thu hút bởi một thứ gì đó kỳ lạ. Đó là một sợi dây đầu màu đỏ. Sản phẩm nữ cực kỳ bình thường, nhưng nó không nên xuất hiện ở đây vì tôi chưa bao giờ mua mẫu này. Tôi cười lạnh, trong lòng có mấy phần hiểu tại sao gần đây bình thường luôn tăng ca. Bản thân cũng quá sơ suất, đến nỗi bên kia đều để đồ ở nhà, tôi cũng không để ý. Cửa kính của nhà vệ sinh bị vỡ tan tành, tôi khóc không thành tiếng, đồng thời cũng cảm thấy vô cùng mỉa mai. Không ngờ lại chết. Tôi vẫn còn giận chuyện này. Tôi nhìn chằm chằm vào kẻ giết người trong nước mắt, cắn răng có khó không? Lần sau gặp lại, và những gì xảy ra tiếp theo khiến tóc tôi dựng đứng. Tôi lại bị lôi ra, mở mắt lần nữa, tôi thấy một tin nhắn trên màn hình điện thoại. Bây giờ bạn có ở nhà không? Tôi đánh chữ memo và chuẩn bị nói với anh ta rằng có một kẻ giết người đang trốn trong nhà. Đừng vào, chưa chỉnh sửa xong. Tôi nhận được tin nhắn thứ hai của anh ta. Nếu bây giờ bạn đang ở nhà, ra đi. Trái tim tôi trùng xuống, cảm thấy hơi khác, nhưng lại không nói được chỗ nào không đúng. Giây tiếp theo, Trịnh Thành lại gửi tin nhắn thứ ba. Một tên tội phạm vừa vào căn hộ của chúng ta. Hắn đã giết người quản lý, lấy chìa khóa dự phòng của cả tầng. Không biết hắn sẽ vào phòng nào. Ra khỏi phòng đi. Tôi nổi da gà, mới nhận ra đây là cách kẻ giết người lẻn vào. Vừa đi dép vào và sẵn sàng đi, nhưng không có bước chân. Nếu bây giờ hắn đã vào thì sao? Tôi đi theo khe cửa, nhìn chằm chằm phòng ngủ tối không dám động đậy. Mấy lần trước bị rớt, hình thành một cơn ác mộng sâu sắc, tra tấn tôi mọi lúc. Xem tin tức trước đã. Một vụ án giết người xảy ra ở quận Di Hòa, thành phố Nam Tân Cương. Một nạn nhân đã chết tại hiện trường sau khi bị trúng hàng chục nhát reo. Hiện trường vụ án từ nhà tôi thành căn cứ, khu phố Di Hòa của 2 con phố. Điểm phạm tội đã thay đổi. Khu phố này không liên quan gì đến tôi chưa bao giờ nghĩ mình sẽ đến đó. Điều này có nghĩa là cuối cùng tôi đã thoát khỏi cái chết. Tôi phấn khích nắm chặt tay nhảy từ trên giường xuống. Tôi lấy hết can đảm bật đèn phòng ngủ. Không có động tĩnh, trong lòng hơi có đáy. Tôi dám bước vào phòng khách. Yên lặng, không có hơi thở của ai. Nhưng cảnh bị rớt vẫn còn sống động. Cơn đau vẫn còn động lại trong ngực tôi. Phải đi trước khi hắn vào. Bận rộn mang giày và rời khỏi nhà, đóng cửa lại. Tôi bước vào hành lang không người, hơi thở dồn dập. Không có đèn ở hai bên hành lang, chỉ có thể dựa vào ánh đèn ở cửa thang máy chiếu sáng một phần tầm nhìn. Ngày thường đi qua một lần lại một lần nơi, lúc này lại trở nên kinh khủng bất thường. Ý nghĩ về một kẻ giết người ẩn nấp trong căn hộ này. Tôi bước nhanh hơn. Sắp đến cửa thang máy rồi. Tay lạnh nắm chặt điện thoại. Tôi thở đều, gõ cho Trịnh Thành. Tôi đã ra rồi, đợi tôi ở tầng 1 nhé.
Trịnh Thành trả lời rất ngắn gọn, ok. Rẽ vào thang máy, tôi nhanh chóng nhấn nút xuống cầu thang, lo lắng chờ đợi. Có 2 thang máy trong căn hộ. Thang máy bên trái bị hỏng, đang sửa chữa. Hiện tại chỉ có cái bên phải mới có thể sử dụng được. Tôi nhận thấy một điều, thang máy không đi lên từ tầng 1. Nó rơi từ trên xuống. Số tầng trên cùng hiển thị 12. Đây là tầng trên cùng của căn hộ. Chắc là vừa có người dân đi thang máy lên tầng cao nhất, hoặc có người ở tầng trên cùng đang đi xuống. Vốn là một việc rất bình thường. Tôi lại cảm thấy bối rối. Có thể là kinh nghiệm bị rớt, khiến tôi trở thành một con chim sợ hãi, rất dễ bị kích động. Thang máy đi xuống từng tầng. Đã đến tầng 7 rồi, cách tôi còn 2 tầng nữa. Tôi nhìn chằm chằm vào lịch sử tin nhắn trên màn hình điện thoại. Nhăn mày. Tại sao? Có thể đi thẳng lên thang máy đón tôi không? Có phải vì sợ gặp kẻ giết người trong căn hộ không? Tôi thở dài. Nhưng giây tiếp theo, tôi không đúng. Tôi gọi điện thoại. Mỗi tin nhắn vừa được gửi. Bây giờ bạn có ở nhà không? Nếu bây giờ bạn đang ở nhà, ra đi. Một tên tội phạm vừa vào căn hộ của chúng ta. Hắn đã giết người quản lý. Nhìn thấy điều này, toàn bộ lông trên cơ thể tôi đều dựng đứng. Bởi vì cái này căn bản không gửi bình thường. Yêu mấy năm nay, chúng tôi đã gửi cho nhau vô số tin nhắn. Tôi vô tình nhớ thói quen đánh máy của anh ấy. Bình thường đánh máy trò chuyện, thích sử dụng dấu cách thay vì dấu chấm câu. Trong ấn tượng của tôi, anh ấy hầu như không bao giờ sử dụng dấu phẩy. Nhưng mỗi câu anh ấy gửi cho tôi hôm nay, tất cả đều mang theo dấu chấm câu đầy đủ. Thân tê lạnh lẽo, tôi quay đầu lại và chạy về hướng nhà. Vừa bước một bước, điện thoại bật lên một tin nhắn, tôi đến đây. Gần như cùng lúc, phía sau có tiếng cửa thang máy mở ra. Tôi cứng ngắc quay đầu lại, nhìn thấy một bàn tay nhợt nhạt thò ra từ khe cửa. Anh ấy cầm một chiếc điện thoại bình thường, trên đó đầy máu. Và những gì xảy ra tiếp theo khiến tóc tôi dựng đứng.